Mạng y tế, vì Chào sức bạn, khỏe bạn cộng đang đồng. nghe audio chuyên mục phát minh y học trên website mạng y tế.vn. 10 món đồ hữu ích cứu tính mạng. Bạn đã lường trước mọi khó khăn sắp đến bằng cách trữ nước, thực phẩm đóng hộp, vũ khí, phòng trường hợp khẩn cấp. Đèn pin của bạn đều có pin mới và với pin dự phòng. Bộ dụng cụ y tế đã được gói ghém và chiếc nồi dùng khi cắm trại đã sẵn sàng để nấu ăn. Nhưng dưới đây là một số món đồ mà có thể bạn chưa nghĩ đến nhưng lại hữu ích và thậm chí có thể cứu sống tính mạng. 1. Kẹo cao su. Vâng, đúng là những chiếc kẹo cao su bình thường. Việc nhai kẹo cao su có thể ngăn chặn sự thèm ăn của bạn. Nhờ đó bảo tồn được nguồn cung cấp lương thực hạn chế, khỏi bị sử dụng quá mức trong khi vẫn giúp tiết lượng nước bọt cần thiết. Mặc dù không thay thế được cho một bữa tối thịnh soạn, và bất chấp những hiểu lầm phổ biến về đặc tính tiêu hóa của nó, có thể nhai 1 hoặc 2 cây kẹo cao su khi cần chất dinh dưỡng trong thời gian ngắn. 2. Keo siêu dính. Bạn bị một vết thương đông cần khâu, mà không có nhân viên y tế, không có kim chỉ hoặc không biết cách khâu. Không sao, tuy không làm được gì nhiều cho vết thương sâu như vết đạn bắn. Keo siêu dính có thể được dùng như một cách khâu cấp cứu. Có thể nhanh chóng dính và bảo vệ các vết rách nhỏ mà nếu không sẽ bị nhiễm trùng. Keo siêu dính. 3. Thuốc súng. Bạn đã từng thấy trên phim, sau khi bị bắn, nhân vật chính lấy viên đạn ra khỏi vết thương, đổ thuốc súng vào đó rồi châm lửa. Bạn thử đoán xem, tuy sẽ đau khủng khiếp, nhưng đây đúng là việc làm cần thiết bằng cách khử trùng và đốt vết thương. Mặc dù không phải giải pháp tốt nhất, nó chắc chắn là một lựa chọn khi việc đến phòng cấp cứu hoặc bác sĩ là bất khả thi. 4. Than củi và vải màn. Rất có thể bạn đã biết đến than củi trong các bữa tiệc nướng cuối tuần. Trong khi bạn có thể muốn sử dụng than để nấu ăn, có một lý do khác để có sẵn nó trong tay. Đó là lọc nước. Khoan một lỗ dưới đáy của bất kỳ loại đồ đựng nước bằng nhựa nào, như một cái can 5 lít. Bọc nó bằng vải màn, đặt than vào trong và đổ nước vào xong, bạn đã có ngay một hệ thống lọc nước. Sau đó, bạn có thể để phơi khô than và dùng nó để nấu ăn. 5. Băng vệ sinh. Gạt sang bên khoản vệ sinh phụ nữ. Nguồn gốc của băng vệ sinh ra đời từ các bệnh viện dã chiến từ thế kỷ 19 để điều trị vết thương do đạn bắn. Chỉ sau chiến tranh thế giới thứ nhất, chúng mới được sử dụng như ngày nay. Khi các y tá người Mỹ trở về từ châu Âu, đã phổ biến một cách sử dụng khác cho loại băng vết thương trong chiến tranh này. Trong trường hợp khẩn cấp, khi không thể đến cơ sở y tế hoặc không có nhân viên y tế, việc tự điều trị những vết thương chảy máu sẽ rất cần thiết. Thường được làm bằng vật liệu dễ cháy, chúng cũng rất dễ đốt bỏ sau khi sử dụng trên vết thương. 6. Giấm. Giấm là một loại thuốc sát khuẩn linh hoạt có thể điều trị bỏng da, viêm và nhiễm trùng. Là một chất tẩy rửa, nó có tác dụng khử trùng, khử mùi và có thể che giấu bất kỳ mùi nào mà bạn không muốn ngửi thấy ở chính mình, hoặc những mùi mà bạn sợ sẽ làm mình bị lộ vị trí trước những con vật hoang dã. Bạn cũng có thể uống một lượng nhỏ giấm pha với nước để làm giảm đau bụng, hoặc để loại bỏ ký sinh trùng từ nước ô nhiễm hoặc thịt lợn nấu chưa chín mà bạn vô tình ăn phải. Giấm táo, thuốc sát khuẩn. 7. Gương nhỏ và còi. Bất kỳ vật thể sáng bóng nào cũng có thể thực hiện công việc này, nhưng gương nhỏ trong bộ đồ sinh tồn có thể là vật cứu hộ khi được sử dụng như một đèn báo khẩn cấp. Nó có hiệu quả cả dưới ánh mặt trời và ánh trăng, thậm chí có thể dùng để nhóm lửa khi trời nắng. Trong khi gương đã được chứng minh là có hiệu quả hơn so với súng bắn pháo sáng, đội cứu hộ đi qua vẫn có thể bỏ lỡ tín hiệu của bạn. Một tín hiệu chói tai từ chiếc còi chắc chắn sẽ thu hút sự chú ý của họ. 8. Baking soda, bột nở. Có hiệu quả nhất như là một thuốc làm giảm khó chịu dạ dày. Có lý do tốt hơn để trữ sẵn soda baking. Dập lửa. Trong trường hợp khẩn cấp, cơ quan cứu hỏa có thể không đáp ứng, và nguồn cung cấp nước của bạn lại quá quý giá nên không thể lãng phí cho việc chữa cháy. Một thứ thay thế rẻ tiền là baking soda. Dễ dàng đổ vào chỗ nấu ăn và những đám cháy nhỏ khác có thể xảy ra ở nơi trú ẩn của bạn. 9. Kèn harmonica.
Nếu gặp sự cố điện, một khả năng rất dễ xảy ra trong các thảm họa khẩn cấp, các trạm phát thanh vô tuyến điện sẽ bị tê liệt, và ngay cả với máy phát điện cũng sẽ khó có đủ điện để sạc máy nghe nhạc di động của bạn. Âm nhạc không phân biệt nguồn gốc đã được thấy là kích thích cả trung tâm sáng tạo và giải trí của não. Để giúp duy trì sự tập trung và chú ý và để giảm lo lắng và đau đớn, kèn harmonica, một món đồ rẻ tiền, dễ dàng mua được trong các cửa hàng, có thể giúp duy trì trạng thái tinh thần của bạn cho đến khi tình hình bình thường trở lại. Nếu không, nó sẽ cho bạn một thứ để giết thời gian trong khi chờ lành vết thương. 10. Bao cao su. Bên cạnh việc có ích, những khi giai điệu ngọt ngào của chiếc kèn harmonica không đủ để thỏa mãn, bao cao su còn có ích theo cách khác. Trữ nước rất bền và co giãn. Bao cao su có thể chứa đến 4 lít nước. Cũng có thể sử dụng chúng để bảo vệ chống lại nước như là một túi bọc cho các món đồ giá trị như diêm và bộ đàm. Khi được sử dụng để che mũi súng trường, như bất kỳ người lính nào đã từng phục vụ trong quân ngũ, có thể cho bạn biết chúng cũng có thể ngăn không cho các mảnh vỡ đi vào và làm tắc nòng súng. Bác sĩ Cẩm Tú, theo Lisvers. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.